Anh bắt con cá để tối em kho tàu, đi câu ngày đêm anh ơi quá trời là vui. Em nhớ hồi đầu anh mòn xuyên đêm gầy, mà sao giờ đây anh câu quá chừng 2 tao. Anh đi câu đài em qua bắt bồi xa giúp anh đi đôi tông giá nấu ở trên bờ đê này, quần đùi đôi nón đời mình sống có chi mặt cười chê. Chuyện gì mà khó qua đã có em lo, bắn con cá trắm đen tự nhiên lấy ngọt đen cứng. Cha cũng cho con nghe con ơi chiếc công của bà, bán sen kèn đồ câu anh giúp người nghèo khó. Chỉ mong sau đời này ta bên nhau dài lâu. Câu cá bộ môn chơi đầy, câu cá ngồi chơi rất hay. Câu cá gia đình khá giả, câu khá giả cũng chơi được rất hay. Câu cá không được khắt cá, câu cá càng nấu càng cay. Câu cá là da đen bóng, chỗ không phải nào